Đôi mắt to tròn xoay xoay, nhảy tót xuống nào. Con mèo hoang đáng ghét kia. Ngươi làm Nhị Long chết mất rồi. Để ta cho ngươi một trận để báo thù cho Nhị Long nhé. Cách tấn công này đúng là siêu đỉnh. Thủy cường có thể làm lá chắn phòng thủ nè. Từ thủy cường ngưng tụ ra nước bắn tung tóe, còn nhanh hơn ngưng tụ nước ở chỗ bằng phẳng nhiều luôn. Sức tấn công cũng được tăng lên đáng kể, chỉ không biết người này trụ được bao lâu thôi. Quả nhiên chưa tới nửa phút đã đuối, mà nước trước mặt anh chàng bãi pháo biến mất tiêu luôn. Chuẩn bị chịu trận đi nào, nhưng anh chàng bãi pháo lại ngửa người ra sau, né đòn siêu lẹ. Một thanh kiếm nước đã ngưng tụ sẵn từ trước, bay vút ra từ phía sau anh ta, đâm tới cực mạnh luôn. Ha ha ha, có thông minh thì đã sao chứ? Súc vật vẫn chỉ là súc vật thôi. Chưa kịp kiểm tra vết thương đâu, Tô Tích lại lao tới anh chàng lùn mũm mĩm. Đòn tất sát thất bại rồi, anh chàng lùn mũm mĩm kiệt sức luôn, chỉ biết trơ mắt nhìn Tô Tích bị gầu gầu đánh bại. Con giận bùng lên ngùn ngụt. Hừ, tìm một góc an toàn để trốn đã nào. Tô Tích mau kiểm tra vết thương đi nè. Chỗ đôi bị đứt không hề máu me như tưởng tượng đâu, mà đã ngừng chảy máu, bắt đầu lành lại rồi. Hiệu quả tự lành siêu phàm này đúng là không đùa được. Tài năng này còn có thể tái sinh chi nữa. Vậy cái đôi bị đứt chắc cũng mọc lại được, phải không? Từ vết thương và dấu vết xung quanh mà xem, hai người này đều là dị năng giả đó. Một người hệ kim loại, còn một người chắc là hệ nước. Hiện trường có lẽ còn một dị năng giả thứ ba nữa. Hai người này hợp sức tấn công nhưng vẫn bị phản sát. Nhưng kỳ lạ là dị năng giả thứ ba lại chẳng để lại chút dấu vết nào. Đoán sơ sơ thì chắc là cấp sức mạnh. Sao Mộc Yến lại ở đây thế nhỉ? Ai mà hung dữ thế này, lại đánh vỡ cả đầu người ta luôn. Đúng là quá đáng sợ. Sao Diệp Tâm Vinh lại đi cùng Lục Yến vậy? Cốt truyện diễn ra sớm quá, nhìn hành động của Lục Yến, hiện tại hai người chắc chưa có tia lửa nào đâu. Chuồn thôi, chuồn thôi. Đột nhiên nhà họ Hoắc mọc lên một tượng khỉ nhỏ, lăn xuống mà chẳng có dấu hiệu gì. Anh, Lục Yến là chuột sao? Là chuột biến dị. Trời ơi, toàn chuột biến dị luôn. Không lẽ gặp phải đợt chiều chuột biến dị rồi sao? Đại ca, giúp thôi. Đi nào, tin nổi không? Con mèo cam nhỏ này hóa ra là người biến thành. Nhưng giờ nó bị một đám chuột biến dị bao vây rồi. Anh, Lục Yến là chuột. Trời ơi, mỗi lần gặp Diệp Hân Nhu là y như rằng chẳng có chuyện gì tốt. Khoan đã, Tô Tích đột nhiên nhớ ra, mình có nhiệm vụ biến thân chưa hoàn thành. Hạ 10 con chuột biến dị. Nghe nói là tự dâng tới cửa rồi, nhưng mà dâng hơi bị nhiều đó nha. Đang nghĩ thì dưới chân vang lên tiếng xì xèo. Một con chuột mũm mĩm chui từ dưới đất lên, ngơ ngác nhìn quanh bốn phía. Rõ ràng con chuột này đào nhầm lối ra rồi. Con chuột biến dị ngửi ngửi mũi, hớn hở chạy về phía miếng thịt bò khô. Ha ha ha. Tô Tích nhảy tót xuống, móng mèo đen vồ bốp lên đầu con chuột. Biến thân giúp ta tăng tiến độ thêm một nè. Tô Tích cầm thịt khô, góc tường, chờ đợi kẻ xui xẻo thứ hai. Rất nhanh, biến thân, tiến độ tăng thêm 2 nào. 3, liên tục vỗ hạ 3 con chuột biến dị. Đến con thứ tư thì con chuột biến dị đó cuối cùng cũng phản ứng lại, quay đầu bỏ chạy ngay. Tô Tích lao tới, một chưởng đập bẹp nó, nhưng vẫn chậm một bước. Con chuột trước khi chớp phát ra tiếng kêu chói tai. Giây tiếp theo, đàn chuột biến dị đỏ rực như sông sao, ùa về phía này luôn. Trời ơi, đáng sợ quá đi mất. Ôi trời, sao còn đuổi theo? Mèo bắt chuột là lẽ trời mà. Chơi không nổi à? Các loại kiến trúc thi nhau mọc lên. Nhiều người sống sót tận mắt chứng kiến cảnh hoành tráng này. Ai nấy đều sắc nặng, cảm thấy siêu kỳ lạ. Thậm chí về sau này, vẫn có người thường xuyên nhắc đến cảnh lạ đêm đó. Sao không có con mèo nào ra giúp chia sẻ gánh nặng chứ? Ta chạy sắp không nổi nữa rồi. Chẳng còn cách nào khác. Tô Tích xoay chân một cái, lao thẳng về phía vườn thú hoang dã vạn tượng. Tô Tích chỉ nhớ trước tận thế xem được video ngắn, biết vườn thú này có khu chăn đấy, nhưng cụ thể ở đâu thì cậu ấy chẳng biết thật. Băng qua một cánh rừng, chẳng thấy gì, lao qua một đồng cỏ cũng chẳng có gì. Lẽ nào động vật ở đây chạy hết rồi sao? Sao đây lại có một bức tường? Đám chuột biến dị đuổi sát phía sau. Đột nhiên phanh gấp lại, kêu chí chí không ngừng. Tiếng kêu vừa hoảng loạn vừa sợ hãi. Chuyện gì thế này? Nguy rồi, Tô Tích chẳng nói hai lời, lập tức xoay người, nhảy ùa vào đám chuột biến dị phía sau. Ngươi bị điên à? Con chân khổng lồ bị đánh thức, giận dữ vung một chưởng,
Cái đuôi dài cả chục mét quét mạnh một cái. Hàng chục con chuột biến dị bị hất văng, lao vào đám chuột đang chạy trốn điên cuồng, lại bay đầy trời. Trời ơi mẹ ơi, ngạt chết ta rồi. Tô Tích đào dưới đất cả một đêm, cuối cùng cũng thoát khỏi vườn thú. Giây tiếp theo, Tô Tích nhảy bổ ra. Tiến độ nhiệm vụ cộng thêm 1, nhiệm vụ hạ chuột biến dị hoàn thành. Hôm qua trong lúc bị đuổi, cậu ấy đã phản sát vài con chuột chạy nhanh. Cộng với trước đó, vừa đủ thiếu một con. Đang đau đầu thì có chú chuột tốt bụng tự dâng tới. Giờ chỉ cần đợi đến 50, nhiệm vụ biến thân sẽ hoàn thành mỹ mãn. Chúc mừng bạn hoàn thành nhiệm vụ biến thân vĩnh viễn, nhận được khả năng biến thành mèo con, nhận thiên phú thăng hoa, thợ săn thần cấp. Cuối cùng cũng hoàn thành rồi, thử hiệu quả nào. Không chỉ tốc độ nhanh hơn, phản ứng cũng lẹ hơn nhiều. Lần này, điểm yếu lớn nhất của mèo đã được bù đắp. Từ những gì xảy ra sau khi trọng sinh, mọi sự kiện đều diễn ra sớm hơn. Đợt chiều sinh vật biến dị có thể chưa tới 7 ngày sẽ bùng nổ. Phải nhanh chóng rút lên núi mới an toàn vượt qua kiếp nạn này. Để chắc ăn, Tô Tích quyết định trong 3 ngày tới Ngọc Thạch Sơn. Phía trước, một chiếc xe hơi bay lên trời, rơi xuống thì chỉ còn là cái khung rỗng. Uy lực này giống như của nổ của thực vật biến dị. Kiếp trước, nhiều người dùng của này để làm hại người và vận chuyển, hãy bị của nổ chúng. Dù là dị năng giả, cũng khó mà lành lặn, sống sót được thì ít lắm, còn chờ gì nữa. Đột nhiên, tim Tô Tích đập thình thịch, chẳng kịp nghĩ nhiều, cậu ấy đẩy cửa xe, nhảy ra ngoài. Anh Cường, ngươi làm gì thế? Biết của nổ khó hại thế nào không? Ngươi lại phí hoài một của thế à? Ôi, tại ta chưa quen, muốn tập chút thôi. Đợi đánh nhau thật thì ném cho chuẩn. Ngươi cẩn thận chút đi. Của nổ số lượng ít lại dễ nổ. Ngươi đừng bất cẩn làm hại mọi người. Ta biết rồi, nhị thúc trở về do thám tình hình địch. Tô Tích nghe rõ một cuộc trò chuyện này. Mấy người này nói chuyện nhẹ nhàng như bàn về thời tiết hôm nay. Hình như dùng của nổ làm hại người là chuyện bình thường với họ. Chắc ngày thường làm chuyện này nhiều lắm. Bên kia đường, 4 chàng trai che chắn cho một cô gái nhỏ nhắn. Cô gái bị che khuất hơn nửa thân hình. Chỉ thấy cô ấy ôm chặt cái ba lô trong lòng. Tư thế này, trong ba lô chẳng lẽ có bảo vật. Biết điều thì để lại bảo vật và cô gái kia. Những người khác cút đi. Nếu không đừng trách chúng ta không khách sáo. Tặng các ngươi vài của nổ ăn chơi. Uy lực của nổ các ngươi vừa thấy rồi đó. Một của thôi là người lẫn xe bay lên trời. Xương cốt các ngươi có cứng hơn cái xe đó không? Cứ muốn từ chối rượu mời thì nhận rượu phạt. Ta sẽ nổ các ngươi rồi nhặt bảo vật. Dù sao bảo vật cũng không sợ nổ. Chúng ta liều thôi. Anh Ngụy, anh là dị năng giả hệ khí. Lúc đó anh kéo thêm vài tên chôn cùng. Chúng ta chớt cũng không oán. Chỉ là bảo vật khó khăn làm mới tìm được. Sao có thể để bọn này hưởng chứ? Bọn chúng chẳng có ai tốt lành cả. Dù đưa bảo vật, chưa chắc chúng đã tha cho ta. Chúng còn muốn cả anh Ninh. Thời buổi này, chúng muốn một cô gái như anh Ninh để làm gì? Không cần nghĩ cũng biết. Chi bằng liều một phen. Hạ một tên là hòa vốn, hạ 2 tên là có lời. Tận thế vốn đã khó khăn. Mấy ngày nay ta còn phát hiện nhiều hiện tượng lạ. Em rằng không lâu nữa sẽ có một đợt chiều sinh vật biến dị bùng nổ. Khi đó môi trường sẽ càng tệ hơn. Chúng ta tuyệt đối không nhượng bộ. Thắng, ta sẽ có 2 dị năng giả. Thua, cùng lắm bị sớm. 18 năm sau lại là một hảo hán. Sống sót mới là vốn liếng lớn nhất. Anh Thụy, Ninh Kiệt, Lạc Ca. Bảo vật tuy quý hiếm, nhưng mất rồi còn tìm lại được. Chứ mạng sống mà mất thì đúng là chẳng còn gì nữa. Cho các ngươi 1 phút suy nghĩ. Không đưa, ta sẽ nổ bay các ngươi. Cô gái tên anh Ninh kia bước ra từ phía sau đám người. Ngươi định làm gì? Ta đi thương lượng với họ, đưa bảo vật cho họ, để họ thả mọi người đi. Nếu không được thì các người đi đi. Đừng quan tâm ta nữa. Chúng ta cùng nhau vượt qua bao khó khăn. Khó khăn là mới sống sót. Không lý nào vì ta mà mất mạng. Hóa ra là cô ấy, một gia tộc thư hương trăm năm, còn quyền thế hơn nhà họ Diệp. Con gái út của gia chủ nhà họ Tống, Tống Huyền Ngưng. Tô Tích suy nghĩ một chút, lấy từ không gian ra một cây ná cao su đặc chế, nhắm thẳng vào đầu Trương Cường. Chỉ cần hắn dám động đậy, sẽ tặng hắn một viên bi thép ngay. Ta có thể đưa bảo vật cho ngươi, nhưng ngươi phải thả đồng đội của ta đi. Không được làm khó họ. Hi hi hi. Tiểu thư Tống, với tình cảnh hiện tại của ngươi chẳng có tư cách thương lượng đâu. Ngoan ngoãn nghe lời, mang bảo vật qua đây làm ta vui. Biết đâu ta sẽ thả họ đi. Uy lực của nổ vừa rồi ngươi cũng thấy rồi. Không cần ta giải thích thêm chứ. Tống Huyền Ngưng, ngươi không qua đây, ta sẽ ném đấy.
Đây là thời cơ tốt. Đột nhiên, Tô Tích để ý một người đàn ông sau lưng Tống Uyển Ngưng. Sắc mặt thay đổi, ánh mắt lấp lóe. Có biến, 1 phút đã hết. Người đàn ông kia đột nhiên kéo mạnh Tống Uyển Ngưng, cướp lấy ba lô của cô ấy, rồi cả người chìm xuống đất. Biến mất luôn. Đồ gian xảo, dám chơi trò này, tất cả đi chết đi. Anh! Quả nổ rơi xuống đất, đột nhiên phát nổ, hất văng tất cả mọi người. Hại người cuối cùng hại mình. Đáng đời. Kẻ tự cho là thông minh muốn dùng quả nổ hại người cướp quả. Kết quả tay không làm nổ sạch cả đồng bọn. Hại người cuối cùng hại mình. Đáng đời. Bên kia đường, Tống Uyển Ngưng ngây ngốc ngồi dưới đất. Nghĩ mình chắc chốt rồi, ai ngờ lại xảy ra biến cố này. Những người khác cũng sững sờ trước cảnh bất ngờ này. Trương Cường, tên phế vật đó, đúng lúc then chốt lại làm rơi, tự nổ chính đồng bọn mình. Ta thấy cổ tay Trương Cường đột nhiên phun máu. Chắc là bị tấn công nên mới làm rơi. Ý ngươi là còn người khác trong bóng tối. Ai vậy? Cả đám đồng loạt nhìn sang bên kia đường. Một cô gái cao gầy xinh đẹp, bước từng bước lớn tiến tới. Tống Uyển Ngưng ngạc nhiên chớp mắt. Từ dưới đất đứng dậy nào, lâu rồi không gặp nha, lâu rồi không gặp nha. Vừa rồi là ngươi làm Trương Cường bị thương, cứu bọn ta sao? Là ta, nhưng cũng vì chút tư tâm thôi. Hắn suýt làm ta chết mất. Ta phải đáp trả chút chứ. À, người trong chiếc xe đó là ngươi à? Cảnh ngươi nhảy khỏi xe chạy vù vù vừa rồi ngầu bá cháy. Trước đó Trương Cường để khoe mẽ, dùng quả nổ lật tung một chiếc xe chưa đủ, còn định đánh lén chiếc thứ hai, ai ngờ người ta chẳng hề hấn gì. Còn quay lại cho hắn một vố, làm Trương Cường tự chuốc lấy hậu quả. Đại thần, ngươi còn thiếu đồ trang trí không? Ta làm đồ trang trí kiểu gì cũng được hết. Ta giúp ngươi tìm lại bảo vật nha. Mọi người nghĩ đến bảo vật, nụ cười trên mặt lập tức biến mất. Còn tìm lại được không? Lý Thụy Sĩ, dị năng giả hệ đất, giờ này chắc chạy xa rồi. Tống Uyển Ngưng cũng nhìn về phía Tô Tích, nếu có cơ hội, bảo vật nhất định phải lấy lại. Dù bản thân không dùng, đưa cho Tô Tích để báo đáp ân cứu mạng cũng được. Dị năng của Lý Thụy tuy lợi hại, nhưng tốc độ không nhanh, chắc vẫn còn quanh đây. Khó là xác định hắn ở hướng nào. Chuyện này không khó, mọi người đứng yên tại chỗ, đừng động, để ta tìm. Tô Tích nằm sấp xuống đất, tập trung. Nghe nói sau khi có thiên phú thợ săn thần cấp, năm giác quan của cậu ấy vượt xa người thường, tiếng động người khác không nghe được, cậu ấy nghe được. Tìm thấy rồi, Tô Tích đứng dậy, đến chỗ có tiếng động lạ, cầm ná cao su, nhắm xuống mặt đất. Dưới đất hơn 1 mét, Lý Thụy đang dùng dị năng đào hầm. Đột nhiên một bóng đen lướt qua trước mắt. Cái gì thế? Trên mặt đất đánh nhau sao? Bất kể tình hình bên ngoài ra sao, giờ hắn đang có bảo vật trong tay, tốt nhất là chuồn nhanh cho lành. Lại một bóng đen nữa lướt qua trước mắt hắn. Cơn đau nhói từ bắp chân truyền đến. Lý Thụy đứng im, không dám động đậy nữa. Ra đây, nếu không thì chết. Anh Ninh, Lý Thụy thật sự ở đó sao? Sao chẳng có chút động tĩnh nào? Xít, đừng nói gì cả. Đừng làm phiền cậu ấy. Đột nhiên dưới chân Tô Tích mọc lên một loạt gai nhọn. Nếu không có thiên phú thợ săn thần cấp, chắc chắn cậu ấy bị đâm thủng vài lỗ rồi. Tốt lắm, xem ra tên này không chịu ra, còn muốn liều mạng chống cự. Tô Tích không nương tay nữa, nhắm xuống đất, bắn mạnh một phát. Dưới đất, bóng đen như mưa rơi xuống, đập vào người Lý Thụy. Vai, lưng, chân, cứ thế này thì hắn chốt chắc. Hết cách rồi, Lý Thụy chỉ còn cách đẩy bảo vật trở lại mặt đất. Anh, đúng là Lý Thụy. Tô Tích chẳng khách sáo, tiến lên giật lấy ba lô, ném cho Tống Uyển Ngưng, kiểm tra xem bảo vật còn không. Tống Uyển Ngưng mở ra xem. Bảo vật còn đây, người này, ngươi muốn xử lý sao? Cho hắn chốt đi, chuyện tới nước này, không thể nhân từ được. Không nhân lúc hắn yếu mà hạ, sau này hắn hồi phục, chắc chắn sẽ tìm đến. Được, Tô Tích đáp. Hắn tìm ngươi gây sự, ngươi tính sao? Chị gái, đồng thời một cuộc cầu lửa đập về phía Tô Tích. Một bức tường băng cũng xuất hiện, chặn trước mặt Lý Thụy. Chị, chuyện gì xảy ra vậy? Sao chị ra tay nặng như thế? Hắn cướp bảo vật của ta, cho hắn chết cũng không quá đáng chứ. Không ngờ Diệp Hân Lâu đỏ mắt ngay tại chỗ. Chị vẫn còn giận em sao? Sớm biết chị coi trọng bảo vật đó đến vậy, em còn nói gì cũng không lấy đâu. Lục Yến bước tới, ôm chặt Diệp Hân Lâu vào lòng. Hắn cướp bảo vật của ngươi, hạn ngươi trong 1 tháng, tìm một bảo vật khác bù cho Hân Lâu. Nếu không, ta sẽ làm ngươi hối hận đến thế gian này. Đây là việc nhà ta, không đến lượt ngươi xen vào. Ta cứ xen vào đấy. Ngươi làm gì được ta, chỉ với mấy tên anh trai phế vật của ngươi mà đòi bảo vệ được. Ngươi thật là vô lý. Hừ, đúng là một màn kịch. Cay mắt quá đi, Tô Tích xoay người định rời đi, nhưng bị 2 dị năng giả chặn đường.
Diệp Hân Lâu thi triển thuật chữa lành cho Lý Thụy. Xin lỗi, tại ta mà ngươi bị chị ta giận lây, thương nặng thế này. Nhưng ngươi yên tâm, ta nhất định sẽ chữa khỏi cho ngươi. Hắn cướp bảo vật của ngươi. Đúng không? Là một quả cầu thủy tinh phát sáng. Có phải quả cầu thủy tinh dùng để bói toán trong phim không? Không, không phải. Là loại có cảnh vật bên trong ấy. Cảnh vật gì thế? Đẹp không? Là cảnh tuyết. Bên trong có một tòa lâu đài, một cỗ xe ngựa, 2 người tí hon, nghe cứ thấy đẹp ghê. Cho ta xem chút được không? Đó ở trong cái ba lô bẩn thỉu của hắn. Diệp Hân Nhu nhìn ba lô, lại nhìn Lý Thụy. Đứng bật dậy. Chị, sao chị lại cướp bảo vật của người khác? Còn đánh người ta ra nông nỗi này. Xem đi, đây là lời người có đầu óc nói sao? Một kẻ vừa tham vừa ngu vừa xấu như thế. Sao lại làm nữ chính được chứ? Diệp Hân Nhu, đừng dùng cái đầu ngu ngốc đó nữa. Thật ra trong lòng người rất muốn bảo vật này, đúng không? Dựa vào kinh nghiệm linh hồn trôi giạt kiếp trước của cậu ấy, Diệp Hân Nhu là nữ chính. Nhiều việc chẳng cần tự mình làm. Chỉ cần tỏ ra chút hứng thú, sẽ có kẻ si tình giúp cô ta thực hiện. Ta không có. Ta chỉ tò mò muốn nhìn một chút thôi. Thôi được, với tình hình hiện tại của ngươi, Diệp Hân Lâu nhất quyết muốn cướp bảo vật này. Cậu ấy cũng chẳng ngăn được, người ta là nữ chính cơ mà. Cậu ấy, một kẻ làm nền, đi ngăn chẳng phải tự tìm đường chết sao? Tô Tích hít sâu một hơi, ngẩng đầu lên lại chạm phải ánh mắt Lục Yến. Ánh mắt âm u xen lẫn sự dò xét. Diệp Hân Nhu lập tức lao tới, vô tình hay cố ý chắn tầm nhìn của Lục Yến. Chị, về nhà với em đi. Mẹ và các anh sẽ không để tâm những lời ngốc nghếch trước đây của chị đâu. Ta sẽ không đi với các ngươi. Ngươi muốn chớt sao? Tô Tích giơ ná cao su lên, bắn liên tục 3 phát. Ta không muốn chớt. Nhưng nếu ngươi cứ ép ta chớt, ta không ngại kéo vài kẻ trông cùng. Bọn họ là bạn ngươi, đúng không? Ngoan ngoãn đi với ta. Ta sẽ tha cho bọn họ. Nếu không, một quả nổ xuất hiện. Có người còn chưa kịp phản ứng, đã trợn mắt ngã xuống chớt. Dọa ta và bọn họ vốn chẳng quen biết. Chỉ là có kẻ ngu ngốc nên tạm tụ lại thôi. Ngươi muốn hạ thì cứ hạ. Không, hắn quen biết anh Ninh. Lúc gặp nhau, họ còn chào hỏi, nói lâu rồi không quay đầu nhìn hắn. Lúc Yên xấu hổ cúi đầu. Giây tiếp theo lại ngẩng lên. Anh Ninh, ngươi đừng trách ta. Nếu phải trách, thì trách người kết bạn không cẩn thận, liên lụy bọn ta. Ta còn chưa muốn chớt. Chê, tiểu thư Tống. Mắt nhìn người của ngươi đúng là tệ thật. Kết bạn với 4 người. Trong thời gian ngắn đã bị phản bội 2 lần. Nhưng ngươi yên tâm đi nhé. Ta tuy không cứu được ngươi, nhưng sẽ truyền tin người chớt về nhà họ Tống. Để họ đến thu xác cho ngươi, ta làm được. Dĩ nhiên, ta cũng sẽ nói rõ ai làm ngươi chớt. Tin rằng nhà họ Tống đủ sức báo thù cho ngươi. Nhà họ Tống nào? Hừ, từ bao giờ ở Kinh Đô có 2 nhà họ Tống? Sắc mặt Diệp Hân Nhu thay đổi lớn. Chị Lục Yến, chị không muốn đi với em thì thôi. Đừng làm hại người khác. Dù sao cũng chỉ là việc nhà em. Sau này em sẽ tìm cơ hội khuyên chị tử tế. Lục Yến thấy phản ứng của Diệp Hân Nhu, hiểu rằng nhà họ Tống này không đơn giản, vung tay ra lệnh cho thủ hạ lùi lại. Tiểu thư Tống, là ta và chị không tốt. Xin liên lụy đến ngươi. Ngươi bị thương, để ta xem cho. Diệp Hân Nhu vội dùng thuật chữa lành, giúp Tống Uyển Ngưng trị thương. Rõ ràng có ý muốn kết giao, nhưng Tống Uyển Ngưng luôn giữ thái độ nhạt nhẽo, giữ khoảng cách lịch sự. Diệp Hân Nhu bị từ chối khéo. Nhìn thấy Lý Thụy đang cố giảm sự tồn tại bên cạnh. Tiểu thư Tống, người này có thể giao cho ta không? Ta và hắn không quen. Lục Yến, người này cũng là dị năng giả. Có muốn thu nhận không? Nếu Lục Yến không muốn, hắn sẽ tự nhận. Lý Thụy là dị năng giả, mạng là ta cứu, vết thương cũng do ta chữa. Diệp Hân Nhu nghĩ, Lý Thụy chắc chắn sẽ đội ơn cô ta. Sống chót vì cô ta, người đã lên tiếng. Tên phế vật này ta nhận vậy. Hắn bị thương khá nặng. Về rồi ta sẽ chữa thương trước. Diệp Hân Nhu gọi người đến đỡ Lý Thụy lên xe. Lại nhìn về phía Tô Tích. Chị đánh người ta ra nông nỗi này. Cần gì phải đuổi cùng giết tận chứ? Người đã kéo người lên xe rồi. Còn nói gì nữa? Xe khởi động. Chạy biến mất. Cô gái này vốn là tiểu thư danh môn. Tận thế ập đến, cô ấy không kịp trở về gia tộc. Trên đường chạy nạn, liên tục bị đồng đội phản bội. May nhờ Tô Tích kịp thời cứu giúp mới giữ được mạng. Nhìn Diệp Hân Lâu và những người khác rời đi, Tô Tích ra hiệu bằng mắt với Tống Uyển Ngưng. Treo tường vào khu dân cư bên đường. Chị Minh, chị làm chuyện như thế, sao còn mặt mũi đi theo? Chị không nghĩ bọn ta còn có thể chung sống hòa bình chứ? Khuyên chị, trời còn chưa tối đâu. Đừng mơ mộng, chuyện này không liên quan đến chị. Người im miệng đi.
Anh Ninh, xin lỗi. Lúc đó ta thật sự hoảng loạn. Ngươi đánh ta, mắng ta, bảo ta làm gì cũng được. Chỉ xin đừng đuổi ta đi, cho ta một cơ hội lập công chuộc tội. Bảo ta làm gì cũng được. Anh Ninh, ngươi đừng hồ đồ nhé. Hắn hại ngươi một lần, sẽ hại lần hai. Lần nữa, bọn ta chưa chắc may mắn như vậy đâu. Liên quan gì đến ngươi, cút sang một bên đi. Anh Ninh, chỉ cần ngươi tin ta đều nghe ngươi, tuyệt đối không chớp mắt, tốt lắm. Ngươi chớp đi, ta sẽ hết giận. Một lần phản bội, cả đời không tin. Tô Tích đứng sau cửa sổ tầng 2, nhìn rõ toàn bộ cảnh này. Ở đây, Tống Uyển Ngưng khẽ thở phào, nhanh lên lầu. Anh Ninh, đợi ta với. Tống Uyển Ngưng mở thẳng ba lô, đưa bảo vật bên trong cho Tô Tích, cái này cho ngươi. Cảm ơn ngươi đã cứu ta, Tô Tích không nhận. Năm đó ngươi giúp ta, hôm nay ta giúp ngươi, coi như hòa. Năm đó dù ta không giúp, ngươi cũng chẳng chớt. Nhưng hôm nay nếu ngươi không giúp, ta chắc chắn chớt. Nếu bảo vật ngươi không nhận, vậy coi như ta nợ ngươi một ân tình. Thôi được, ngươi muốn nợ thì nợ. Ta đang vội, giúp ngươi kích hoạt bảo vật xong ta đi. Ngươi đã thử những cách nào? Nói đến đây, Tống Uyển Ngưng cũng không khách sáo, nhỏ máu, bói toán, ngâm nước, cầu nguyện. Cách nào nghĩ được đều thử hết rồi. Chẳng có tác dụng. Khó thế sao? Các ngươi khởi động chưa? Khởi động rồi, vô dụng. Sau khi khởi động, có phát nhạc không? Các ngươi đợi nhạc chạy hết chưa? Hết rồi, vẫn không được. Thử lại xem. Một khúc nhạc vang lên, cậu bé quỳ một gối trước cô bé. Giơ chiếc nhẫn, nhìn cô bé. Hình ảnh dừng lại. Khử, không đúng sao? Nhạc đã phát, cũng quỳ rồi. Sao không nhân cơ hội cầu hôn? Cưới ta nhé. Ừ. Tốt, cậu bé đột nhiên phấn khích đứng dậy. Ôm chầm lấy cô bé. Cùng lúc đó, cua cầu thủy tinh bùng lên ánh sáng rực rỡ. Kích hoạt thành công rồi. Ngẩn ra làm gì? Nhanh hấp thụ đi. Ánh sáng lấp lánh, theo tay Tống Uyển Ngưng lan tỏa lên trên, chui vào cơ thể cô ấy. Là dị năng hệ băng xương. Tốt lắm, có dị năng này. Ngươi sẽ có khả năng tự bảo vệ nhất định, nhưng tốt nhất đừng để lộ dị năng. Ta nhận được tin, đã có người tìm ra cách trích xuất dị năng để hấp thụ lần 2. Một khi tin này lan truyền, tình cảnh của dị năng giả em là sẽ thay đổi nghiêng trời lệch đất. Ngươi nên cẩn thận chút. Sắc mặt Tống Uyển Ngưng tái nhợt, im lặng gật đầu. Ngươi nên nhanh chóng hội họp với gia tộc. Có gia tộc làm chỗ dựa, ngươi sẽ an toàn hơn nhiều. Không ngờ Tống Uyển Ngưng lập tức mặt cắt không còn giọt máu. Đáy mắt trào lên nỗi đau đớn. Ta không về được nữa. Khi tận thế bùng nổ, nhị thúc ta đánh lén cha ta. Mẹ ta dùng hơi thở cuối cùng báo tin cho ta. Đã báo tin trước khi ta đủ sức mạnh, nếu quay về, chẳng khác nào tự chui đầu vào lưới. Kết quả này Tô Tích không ngờ tới. Trương Cường có biết chuyện này không? Bọn họ muốn dùng ta để bám víu nhà họ Tống, khiến ta liên tục gặp nguy hiểm. Tống Uyển Ngưng dưới sự phản bội của Lý Thụy, chắc hẳn bị Trương Cường bộc phát làm nổ chớt. Kiếp này lại sống sót. Thiên đạo muốn sửa chữa cốt truyện, chắc chắn sẽ tìm cách xóa sổ Tống Uyển Ngưng. Nếu để Tống Uyển Ngưng sống tiếp thì sao? Khiến biến cố không thể sửa chữa, liệu có lay động được cốt truyện, từ đó thay đổi số phận kẻ làm nên không? Dù thế nào cũng đáng thử một lần. Hơn nữa, từ việc Tống Uyển Ngưng vừa dứt khoát hạ thủ, có thể thấy Tống Uyển Ngưng là người có tính toán, có thủ đoạn, đáng để hợp tác. Ta nói với ngươi một chuyện. Ngươi nói Diệp Hân Nhu, cô gái vừa nãy là sao chổi bẩm sinh. Ai dính vào là xui xẻo. Ngươi phải tránh xa cô ta. Ta biết ngươi khó chấp nhận ngay, nhưng sự thật sẽ chứng minh lời ta. Mọi việc nhớ cẩn thận chút. Tống Uyển Ngưng giờ là người thiên đạo muốn xóa sổ. Không xui mới lạ. Đợi xui nhiều lần, lúc đó sẽ tin lời cậu ấy. Diệp Hân Nhu còn muốn lôi kéo Tống Uyển Ngưng. Cậu ấy chặn đường từ phía Tống Uyển Ngưng trước, coi như một mũi tên trúng hai đích. Mấy ngày tới có thể bùng nổ một đợt sinh vật. Nếu không có việc, ngươi mau rời khỏi thành phố đi. Ra khỏi thành, hướng đông trăm dặm có ngọn núi Ngọc Bò Hoang. Ngươi có thể đến đó. Ngươi sẽ đi không? Sẽ đi, nhưng Tô Tích không định lập đội với Tống Uyển Ngưng ngay bây giờ. Nếu đi cùng, dị năng biến hóa chắc chắn không giấu được. Chỉ có thể tách ra đi. Cậu ấy âm thầm bảo vệ. Đi bộ nửa tiếng, trời tối đen như mực.
Tống Huyền Ngưng dẫn tương lai lẻn vào một tòa nhà nhỏ. Tô Tích hóa thành mèo con, bám theo suốt đường. Cậu ấy nghĩ phải tìm cho hai người một chiếc xe. Nếu không cứ đi bộ thế này tốn thời gian quá. Đột nhiên tòa nhà đối diện sáng lên ánh đèn. Có người thắp đèn trong đêm. Một nhà có 4 dị năng giả cũng không dám làm thế. Đối diện là thần thánh phương nào, lại ngông cuồng đến vậy. Trong bóng tối, một con kiến nhỏ bé bò trên tường ngoài. Lắng nghe động tĩnh trong nhà. Lý Thụy, ngươi thật sự muốn đưa bảo vật này cho ta sao? Tiểu thư Diệp, đây là lão đại đưa cho cô. Nhưng bảo vật này là ngươi tìm được mà. Ngươi tìm được thì là của ngươi. Tiểu thư Diệp, bảo vật tuy là ta tìm được, nhưng ta không giữ được nó. Là lão đại đoạt lại. Nên bảo vật này là của lão đại. Lão đại giờ đưa nó cho cô, thì nó là của cô. Ngươi không nhận, ta sẽ cho Lý Thụy chớp. Như vậy bảo vật sẽ thành vật vô chủ. Ngươi dám, ngươi thử xem. Ta nhận, ngươi đừng làm khó Lý Thụy. Tô Tích nghe mà cạn lời. Vô tình nhìn ra bức tường, đột nhiên phát hiện một bóng đen trèo tường vào. Tiếp theo là bóng thứ hai, bóng thứ ba, ba người lặng lẽ mò xuống dưới lầu. Mặt đất dưới chân đột nhiên nhô cao, đưa ba người lặng lẽ tiến gần tầng 10. Là lão đại Diệp, lão nhị Diệp và lão tam Diệp. Làm sao đây, chạy hay không chạy? Nhỡ lão đại Diệp có dị năng cảm nhận xung quanh. Ta chạy chẳng phải lộ tẩy sao? Kiến nào mà chạy nhanh thế được? Nếu bị phát hiện thì sao? Ba anh em nhà Diệp cũng dứt khoát ra tay. Hân Nhu, mau qua đây. Anh cả, anh hai, anh ba. Ha ha ha. Cuối cùng các anh cũng đến cứu em. Đừng đi, thả ta ra. Lục Yến muốn kích hoạt dị năng, đầu lại đau nhức dữ dội. Diệp Hân Nhu nhân cơ hội lao ra cửa sổ. Lão đại, đuổi theo. Dị năng giả hệ thổ dựng cầu thang ngoài cửa sổ. Lục Yến nén đau đầu, theo cầu thang đuổi xuống. Nửa đêm, cô nàng này đang dình xem một vở kịch hay. Đừng đi, thả ta ra. Không khóc. Lục Yến muốn kích hoạt bảo vật, đầu lại đau nhức dữ dội. Diệp Hân Nhu nhân cơ hội lao ra cửa sổ. Lão đại, đuổi theo. Dị năng giả hệ thổ dựng cầu thang ngoài cửa sổ. Lục Yến nén đau đầu, theo cầu thang đuổi xuống. Ha ha ha, đúng là còn hấp dẫn hơn phim. Lý Thụy nhìn bóng lưng vội vã của mọi người, chân đã lèn vào phòng bên cạnh. Nơi đây chất đầy vật tư. Ga do dưới lầu còn đậu 4-5 chiếc xe. Lý Thụy do dự, liệu có nên thừa cơ cuỗm vật tư chuồn đi hay ở lại đợi Lục Yến họ quay về. Ai? Dọn sạch vật tư trong phòng. Tô Tích đến phòng khách, liếc mắt thấy một luồng sáng trắng dịu nhẹ. Bảo vật. Đúng là niềm vui bất ngờ. Chắc là trong lúc hỗn loạn, Diệp Hân Nhu làm rơi. Tình hình thế nào? Người Hân nói đã chết. Bị một đòn nổ đầu, vật tư trong nhà cũng bị càn quét sạch. Chết sao chẳng có chút động tĩnh nào. Tên đó là dị năng giả cơ mà. Dù phế cũng không đến nỗi bị một đòn nổ đầu chứ. Đúng thế, tên đó phế thật. Lão đại không biết khi nào về. Bọn ta phải canh chừng chỗ này, không để xảy ra sai sót nữa. Lão đại từ khi gặp tiểu thư Diệp, như biến thành người khác. Chuyện như tối nay, đuổi theo không suy nghĩ để bị đánh úp. Vốn dĩ không thể xảy ra. Ngươi không muốn sống nữa. Dám bàn tán sau lưng lão đại, anh Cường. Ta không cố ý. Thôi được, lần sau đừng tái phạm. Tô Tích lặng lẽ trở lại tòa nhà trước đó. Anh Ninh, bọn ta có nên thừa nước đục thả câu không? Ngươi không biết sức mình thế nào sao? Muốn chết thì tự đi, đừng kéo ta theo. Tô Tích nghe xong, tâm trạng thoải mái. Ở góc tường, lấy từ không gian ra bảo vật vừa thu được vào một cuốn sách. Tô Tích xem xét một lượt. Không có manh mối. Thôi, ngủ trước đã. Nghỉ ngơi lấy sức, mai nghĩ tiếp. Cách kích hoạt bảo vật muôn hình vạn trạng không giống nhau. Có khi không dựa vào đầu óc, mà dựa vào duyên phận. Sáng hôm sau, Tô Tích bị tiếng phanh gấp đánh thức. Có người đến, hay chỉ đi ngang qua? Lục Yến mặt âm trầm bước xuống xe, bước lớn vào tòa nhà. Chẳng bao lâu, Lục Yến mặt đen xì bước ra, giơ tay kích hoạt bảo vật, đóng băng cả tòa nhà. Cả tòa nhà lập tức hóa thành đống băng vụn. Trùng hợp thế sao? Sao Chu Lý cũng đến?
Kiếp trước, hắn thích dùng dị năng tinh thần công kích hành hạ người khác. Chuồn thôi, chuồn thôi. Người đâu, đã đi rồi. Thôi, chạy trước đã. Tô Tích hóa thành kiến nhỏ, quay đầu chạy. Đi ngang một căn phòng, thấy Tống Huyền Ngưng và Tương Lai đang nấp cạnh cửa sổ. Dinh tình hình bên ngoài. Xem ra hai người cũng nghe thấy động tĩnh, nhưng không biết chuyện gì xảy ra, không dám hành động thiếu suy nghĩ. Tô Tích kết thúc biến hóa, lấy giấy bút từ không gian, nhanh chóng viết một câu. Ném vào phòng, xé một mẩu giấy. Bên cạnh Lục Yến còn có Chu Lý, dị năng giả tinh thần. Cẩn thận thì tốt nhất đừng lên tiếng. Trong phòng, Tống Huyền Ngưng và Tương Lai bị mẩu giấy bất ngờ làm giật mình. Chờ một lúc không có động tĩnh mới nhặt mẩu giấy lên. Mấy chữ viết nguệch ngoạc, tỏ ra vội vàng. Tống Huyền Ngưng lập tức đứng dậy, gọi Tương Lai chuẩn bị đi. Nhưng ngoài cửa sổ đột nhiên vang lên tiếng gió rào rạt. Là dị năng giả hệ phong. Tương Lai không hiểu chuyện gì, nhưng thấy sắc mặt Tống Huyền Ngưng nặng nề, cộng với động tĩnh bên ngoài, cũng biết chuyện lớn rồi. Bên, Tô Tích đã chạy ra khỏi khu dân cư, ngẩng đầu cũng thấy người bay trên không. Tống Huyền Ngưng và Tương Lai nguy rồi, chỉ cần họ rời tòa nhà sẽ bị người này phát hiện. Chẳng lẽ kiếp nạn của Tống Huyền Ngưng ứng vào đây? Nghĩ thế vẫn không cam tâm, lại lẻn trở về. Có người lái xe chạy về phía bắc. Là chiếc xe địa hình bị mất của bọn ta. Lục Yến thu chân đang định bước vào tòa nhà thứ hai. Mặt tối sầm, quay lại đường cũ. Không được, phải kéo giãn khoảng cách. Nếu không, khi khoảng cách thu hẹp, đối phương tung một đợt công kích tinh thần, ta sẽ không còn cơ hội thoát thân. Chết tiệt, chỉ thiếu chút nữa là tăng tốc được. Không được, không thể tiếp tục thế này. Đột nhiên, người lái xe chịu một cú đánh mạnh, như mũi tên độc, lao vút về phía trước. Tô Tích lập tức hóa thành mèo con, tránh nguy cơ thân xe biến dạng. Trời ơi, đây là chọc vào tổ rắn rồi sao? Tổ rắn hả? Ta sắp mặt chót rồi nè. Hừ, hình như nghe thấy tiếng ếch kêu. Vì thiếu oxy, mọi thứ xung quanh dần trở nên hỗn loạn. Tô Tích còn tưởng mình nghe nhầm. Phát hiện sinh vật có thể biến hóa. Một con ếch phun lửa, có thể biến thân. Có muốn biến thân không? Chọn biến thân tạm thời, có thể hóa thành ếch phun lửa trong 3 tiếng. Chọn biến thân vĩnh viễn, cần hoàn thành 2 nhiệm vụ sau, sống sót trong hình dạng ếch phun lửa 72 tiếng, nhảy như ếch 10.000 lần. Hoàn thành nhiệm vụ, người sẽ nhận được khả năng biến thân vĩnh viễn thành ếch phun lửa, đồng thời nhận được thiên phú cải tiến của ếch phun lửa, dị năng lửa. Hãy chọn đi. Biến, ta chọn biến thân vĩnh viễn. Cảm giác thở thông thoáng, như được tái sinh vậy. Đột nhiên, phía trước, một con rắn đen lao ra từ đám cỏ nước. Miệng rắn đang ngoạm một con ếch xanh. Con rắn đen nuốt ếch xong, lại chằm chằm vào Tô Tích, lao tới như bay. Tô Tích theo bản năng vung một tát. Ôi trời ơi! Ghê quá đi! Tô Tích ra sức bơi lên, mắt thấy sắp ngoi lên mặt nước, bỗng phát hiện dòng nước không ổn, quay đầu nhìn phía sau chi chít toàn rắn. Hạ một con rắn là chọc giận cả đám sao? Chạy nhanh! Không ngờ vừa ngoi lên mặt nước, lại phát hiện niềm vui bất ngờ. Lục Yến dẫn đội của hắn đang tiến đến đây. Hi hi. Bọn ta bị một con ếch khinh bỉ sao? Lục Yến mặt tối sầm, giơ tay phóng thanh kiếm băng. Ha, mắc câu rồi. Đúng lúc một con rắn nhỏ từ dưới nước lao lên cắn Tô Tích. Mũi tên băng bắn trúng lưỡi rắn, đóng băng cả thân nó. Tô Tích nhân cơ hội phóng vút ra ngoài. Hừ, muốn chạy, đuổi theo cho ta. Mặt nước đột nhiên dựng lên một con rắn trắng khổng lồ. Thân rắn chỉ đứng trên mặt nước đã cao đến 10 mét. Đôi mắt vàng rực tràn đầy giận dữ và sát ý. Lão đại, con rắn này. Lục Yến cuối cùng cũng hiểu ra, bọn họ bị một con ếch chơi khăm, thành kẻ thế thân. Ha, nhưng chưa đầy một lát, lại thấy Lục Yến và đám người Khất Hải chạy ngược trở lại. Ánh mắt đầy kinh ngạc. Các dị năng giả ra sức ngăn cản, dựng phòng tuyến phòng ngự. Chẳng lẽ lối vào có mối nguy lớn? Cô nàng này vừa rồi còn biểu diễn lái xe tốc độ, chớp mắt đã rơi xuống nước, hóa thành một con ếch phun lửa, mê mông. Cảm giác thở thông thoáng, như được tái sinh vậy.
Bên này, Lục Yến đối mặt với cả đàn rắn trong ao, bất lực rút lui. Chẳng bao lâu, lại hớt hải chạy ngược trở lại, mê mông. Chẳng lẽ lối vào có mối nguy lớn? Tô Tích đứng trên cây, nhìn xa, đó là một cái đuôi. Chính xác hơn là đuôi rắn. Còn chính xác hơn là chóp đuôi rắn nhọn hoắt. Quét qua một cái, núi đá, cây cối đều chìm nổi. Tô Tích nhớ lại chiếc xe địa hình bị hất bay trước đó. Có khi cũng là do con rắn này làm. Mới có bao lâu đâu. Động vật biến dị đã đáng sợ thế này rồi. Nơi đuôi rắn khổng lồ quét qua, hàng phòng ngự của Lục Yến và đám người sụp đổ hoàn toàn. Mà dị năng của họ đánh lên đuôi khổng lồ, dường như chẳng gây được chút tổn thương nào. Nhanh, đốt chúng đi, là nam phụ số 1, kẻ si mê nữ chính. Nếu Lục Yến chót, chắc cũng ảnh hưởng đến vận mệnh của Diệp Hân Nhu, nhỉ? 30 mét, 20 mét. Lục Yến và đám người bị rắn khổng lồ ép lùi liên tục. Sắp sửa không còn đường lui, và ao luôn rồi. Đột nhiên, một tiếng sấm vang trên bầu trời, mây đen cuồn cuộn như ngàn quân vạn mã. Một tia sét to như cái bát từ trên trời giáng xuống, bắn trúng con rắn đen, ngăn cản hành động tiếp theo của nó. Trời đất, cái gì thế? Hắn không tin đây là trùng hợp. Chắc chắn 8 phần là thiên đạo để ngăn con rắn đen hạ sát Lục Yến. Nam phụ số 1 này ra tay rồi. Hi, ta sai rồi. Tầm nhìn nhỏ quá, cứ xoay quanh mấy kẻ phế vật ấy có gì thú vị. Đấu với trời mới là niềm vui bất tận. Ta bỗng nhiên giác ngộ, xem là người giam ta trong cuộn nhân vật, hay ta phá vỡ trời của ngươi. Trời này. Sắp xếp lại tâm trạng, Tô Tích tìm một hốc cây an toàn, bắt đầu nghiên cứu cuốn sách bảo vật, cách kích hoạt bảo vật, thường liên quan đến thuộc tính của vật chứa. Cuốn sách hội truyện này lẽ nào phải đọc. Tô Tích cầm sách từ trang đầu, đọc từng chữ một, không bỏ sót. Sách không dày, chỉ hơn chục trang, chưa đến 1 tiếng đã đọc xong. Chính thức kích hoạt. Tô Tích lập tức đặt móng vuốt lên sách. Ánh sáng lập tức chui vào cơ thể hắn. Chúc mừng ngươi đã kích hoạt và hấp thụ bảo vật thành công. Năng lượng chứa trong hội truyện. Nhận được dị năng, có mục bất vong. Sở hữu dị năng này, mọi thứ trên đời, chỉ cần ngươi nhìn qua sẽ không quên. Có thể tùy ý xem lại bất cứ lúc nào. Nghe có vẻ rất tuyệt. Thử xem. Tô Tích hào hứng nhảy ra khỏi hốc cây, quan sát cảnh vật xung quanh, rồi nhắm mắt, cẩn thận nhớ lại. Ký ức không còn là hình ảnh chính rõ ràng, mà phông nền thì mờ nhạt, mà mọi hình ảnh đều hiện lên rõ ràng. Đặc biệt khi hắn chú ý đến một khu vực nào đó, cảnh vật trong khu vực ấy sẽ tự động phóng to, càng thêm rõ nét. Dị năng này biết đâu sẽ có tác dụng kỳ diệu. Chiến đấu cả ngày, thật sự mệt rồi. Tô Tích quay lại hốc cây nghỉ ngơi. Sáng hôm sau, Tô Tích nhảy xuống từ trên cây. Phía trước là một đồng cỏ vàng tươi, như một tấm thảm mềm mại. Tô Tích đã nghĩ sẽ lăn vài vòng trong đó. Đột nhiên, hắn nhìn thấy một khúc xương trắng. Trời ơi, hôm qua đồng cỏ này tuyệt đối không có xương trắng. Chuyện gì thế? Đúng lúc này, một con chim sẻ đột nhiên đáp xuống đồng cỏ. Cảnh tượng kinh hoàng xảy ra. Chim sẻ cảm nhận được nguy hiểm, giang cánh định bay, nhưng bị kéo mạnh vào đám cỏ. Chẳng bao lâu, mùi máu tanh nhẹ nhẹ bay tới. Là cỏ ăn người. Theo nghe nói kiếp trước, người lạc vào đám cỏ ăn người, chẳng ai sống sót ra được. May mà hắn cảnh giác. Nếu không, giờ hắn cũng thành một trong đống xương trắng đó. Ra khỏi khu rừng rậm, Tô Tích mới thở phào, theo con đường nhảy về hướng núi Ngọc. Bên đường, Lục Yến vô tình liếc thấy một bóng dáng nhảy nhót, lập tức đứng bật dậy. Mắt bắn ra sát ý nguy hiểm. Lão đại, sao thế? Hình như thấy một con cóc. Lẽ nào là con cóc quái dị hôm qua? Lục Yến lại nhìn về phía đối diện. Nếu có thứ gì đang nhảy, hắn giờ chắc chắn sẽ thấy. Chỉ có thể nói, hắn mộng mị đêm qua, mắt bị hoa. Đúng thế, đêm qua trong mơ, hắn hạ cả đêm cóc. Giờ đây, hắn căm ghét bình đẳng mọi con cóc trên đời. Sáng ngày thứ 3, Tô Tích đang ra sức nhảy nhót. Chúc mừng ngươi hoàn thành nhiệm vụ biến thân vĩnh viễn, nhận được khả năng biến thân ếch phun lửa, nhận được thiên phú cải tiến của ếch phun lửa. Kỹ năng của ta, ngươi đã hoàn thành 3 nhiệm vụ biến thân. Phạm 6 giờ tìm kỹ năng bách luyện mở rộng đến 10 mét vuông. Cuối cùng cũng hoàn thành, không ngờ Phạm 6 giờ tìm kỹ năng cũng được mở rộng. Sau này, nếu số lần biến thân đạt đến mức nhất định, chắc còn có thể mở rộng thêm. Đến lúc đó, có lẽ không cần lo thiếu sinh vật phù hợp, mà lo nên biến thành gì mới phải. Chiều ta. Cuối cùng cũng thấy bóng dáng Tô Tích không vội lên núi. 2 ngày qua, hắn gặp hơn chục nhóm người từ hướng này đến.
Hắn quyết định nghỉ một đêm dưới chân núi, sáng mai sẽ tìm cách thăm dò tình hình. Không ngờ, xa xa, ngã rẽ chiếc xe này hắn từng thấy. Chiếc xe là đoàn xe của nhà Diệp và Lục Yến. Đoàn xe cũng không vội lên núi, mà chậm rãi tiến về khu rừng hắn đang ẩn thân. Trời ơi, đúng là âm hồn bất tán. Tô Tích giữ khoảng cách an toàn, hóa thành con kiến nhỏ, bò lên cây rình xem. Không phải Tống Uyển Ngưng sao? Tương lai đâu? Xem ra sự xuất hiện của Chu Lý mang đến không ít tin tức. Ví dụ như gia chủ nhà Tống đã đổi người. Tô Tích tính toán cách cứu người. Chu Lý và lão đại Diệp tụ lại với nhau. Hai dị năng giả tinh thần. Hắn chưa chắc chống nổi. Trong bóng tối xuất hiện một đôi mắt xanh lè, lấp lóe ánh sáng. Tô Tích sợ đến suýt ngã khỏi cây. Đó là một con sói biến dị. Nó thận trọng vòng quanh khu rừng, quan sát tình hình bên ngoài, rồi quay đầu chạy. Chưa đầy 10 phút, trong màn đêm phía sau xuất hiện một loạt đôi mắt xanh lè. Đếm sơ sơ, có đến hơn 20 con. Trời ơi, trong rừng có sói. Tô Tích lặng lẽ biến lại thành người, lấy ná cao su nhắm vào đầu một con sói. Trong đàn sói vang lên tiếng gầm hung tợn. Cả đàn như mũi tên lao ra, xông về phía đám người nhà Diệp. Trong lúc hoảng loạn, mọi người quên mất Tống Uyển Ngưng trên mặt đất. Tống Uyển Ngưng như quả đạn pháo bật dậy khỏi mặt đất, vừa kích hoạt dị năng tấn công đàn sói lao tới, vừa chạy vào sâu trong khu rừng. Cô nàng này yếu ớt trước đó là giả vờ. Xác định đã kéo đủ khoảng cách, Tống Uyển Ngưng chậm bước lại. Tống Uyển Ngưng lập tức cảnh giác, kích hoạt dị năng chuẩn bị phản kích. Là ta, nhận ra là Tô Tích. Tống Uyển Ngưng mới thả lỏng. Tương lai chót rồi, hắn muốn che chắn cho ta chạy, bị Lục Yến một mũi băng đâm xuyên ngực. Ta đánh không lại họ, cũng không chạy thoát. Ta và Tương Lai gặp họ 3 lần. Họ đúng là âm hồn bất tán. 2 lần trước may mắn thoát được. Lần cuối, bọn ta đã quan sát kỹ, xác định xung quanh không có ai, nhưng vừa lao vào đồng cỏ, phía sau đã vang lên tiếng động cơ xe. Cỏ chỉ cao đến mắt cá chân, bọn ta không có chỗ trốn. Người tốt nhất tránh xa ta ra, dạo này ta xui xẻo lắm. Trước đây ta đã nói với ngươi, Diệp Hân Nhu là sao chổi siêu cấp. Dính vào cô ta chẳng có gì tốt, giờ tin chưa? Hắn chỉ thuận miệng nói thế. Không ngờ Tống Uyển Ngưng lại nghiêm túc gật đầu. Ngươi nói đúng, hình như từ khi gặp cô ta chưa bao giờ thuận lợi. Ngươi phải cẩn thận với Diệp Hân Nhu, ta cảm thấy cô ta không có ý tốt với ngươi. Ngươi định làm gì tiếp theo? Đi Lương Thành, trở nên mạnh hơn, báo thù. Tương lai vì ta mà chết. Mối thù này ta phải báo, vậy hãy cố gắng sống sót. Dù gặp chuyện gì cũng đừng dễ dàng bỏ cuộc. Ta hiểu, hai người trò chuyện một lúc. Tống Uyển Ngưng thật sự kiệt sức. Tựa vào cây, ngủ thiếp đi. Tô Tích vừa định ngủ, phát hiện sinh vật có thể biến hóa. Một con chim sẻ đuôi dài bạc, có thể biến thân. Có muốn biến thân không? Chọn biến thân tạm thời, ngươi sẽ hóa thành chim sẻ đuôi dài bạc trong 3 tiếng. Chọn biến thân vĩnh viễn, cần hoàn thành 2 nhiệm vụ sau, sống sót trong hình dạng chim sẻ đuôi dài bạc 24 tiếng. Làm 3 người mê mẩn, hoàn thành nhiệm vụ, người sẽ nhận được khả năng biến thân vĩnh viễn thành chim sẻ đuôi dài bạc, đồng thời nhận được khả năng bay, cánh gió. Hãy chọn đi.